vui khi mà mọi người quay trở lại đây. Ở trong phòng nó nhiều khí oxy hơn nha. You're going to talk about 80 separate defects. Cái bài tiếp theo tôi sẽ trình bày về cái kinh nhị thất. So this is the third chapter. Oh, no, wrong one. Sure, I had chapter 3 up there, it seems to have disappeared. I know what's the problem. It's the last slide. Always advertises the next chapter. Alright, so we're going to talk about AV canal defects, AV septal defects, endocardial cushion defects. Bây giờ mình nói về một cái dị tật khác, chúng ta gọi là cái kinh nhị thất, hay là gọi là cái thông liên nhị thất, hoặc là có rất là nhiều tên khác nhau, nhưng mà gọi là kinh nhị thất. When you look at the normal heart from the apex, you see the tricuspid and the mitral valve and the aortic root wedged in between the two. Nếu như mà chúng ta nhìn từ mõm về phía đấy á, thì chúng ta thấy đây là van ba lá, van hai lá, và cái van động mạch chủ nó bị kẹt, giống như nó bị kẹt giữa hai cái vòng van này. The AV valves are surrounded by their own rim of tissue called an annulus. Mỗi cái vòng van á, hai lá hay ba lá nó đều có một cái cấu trúc xung quanh nó, cái cấu trúc riêng của nó, mình gọi là cái vòng van đó, vòng van hai lá, vòng van ba lá. Here's a picture of a cut specimen of an AV canal defect, and you can see that the left ventricular outflow tract and the aorta are not in a common AV valve annulus. Và chúng ta thấy ở đây mà một cái bệnh phẩm của một cái kinh nhị thất vòng mạch, chúng ta thấy đây là cái van chung, và cái van động mạch phổi thì trước đây cái động mạch chủ nó bị kẹt giữa hai, nhưng mà chắc chắn ở chỗ này thì nó không thể nào mà kẹt giữa cái trong cái van. So we're looking at a sort of a rest of the development, because the AV canal has to separate into two orifices, and when it does that, the aortic root sinks in between the two. Chúng ta thấy nếu như mà hai cái vòng van này mà nó riêng rẽ nhau thì nó sẽ có một khoảng trống ở giữa, và lúc đó cái động mạch chủ nó sẽ nằm ở giữa, còn như bây giờ chỗ này nó không có khoảng trống, thì động mạch chủ nó ra trước. Now, I'll show you the same things, but I've added in this an echocardiogram. And here's the echocardiogram, which is taken in the subcostal coronal view, just like this here, and shows exactly the same things: the common AV valve orifice and the left ventricular outflow tract way out of this annulus. Thì bây giờ các bệnh phẩm là như nhau, nhưng mà chúng tôi cắt một cái tim khác cũng ở dưới mặt dưới sườn, mà các phản trán, và chúng ta thấy ở đây nó biểu hiện là đúng như cái hình ở đây này. Ở đây chúng ta thấy cái vòng van của cái kinh nhị thất đây, và cái đường thoát thất trái, tức là nó kéo dài, nó ra phía trước ở đây, bị đây lệch ra phía trước đây. And this is a wonderful view because it shows you the small mural leaflet of an AV canal, the anterior bridging leaflet attached to the crest of the septum, the anterior superior analog of the tricuspid valve, the mural leaflet of the tricuspid valve, and the posterior bridging leaflet of the common AV valve. Và chúng ta thấy đây là mặt cắt nó rất là tốt để mà đánh giá cái van của cái kinh nhị thất. Ở đây là cái lá thành, cái lá thành bên ngoài của cái trước đây là van hai lá, cái đây là lá bắt cầu trước mới dính vào trong cái vách liên thất, cái lá bắt cầu sau, còn cái lá trước của van trước đây gọi là van ba lá, và cái lá bên lá sau của cái van chung. Như này nó có 5 cái lá van ở đây. So there's something interesting about the difference between the mural leaflet in an AV canal and in a normal heart. Cái đặc điểm rất là thú vị là cái lá vách của cái kinh nhị thất đây và cái lá sau của van hai lá này nó sẽ khác nhau. So here are the papillary muscles. The papillary muscles support commissures.
So we've got the superior and inferior papillary muscles. Ở đây chúng ta coi lại, đây là hai cái cơ nhú, cái bụng cơ nhú trên và cơ nhú dưới. The anterior leaflet actually has only 1/3 of the circumference of the orifice of the valve. Nếu chúng ta tính theo chu vi á, thì cái lá trước này nó chỉ chiếm 1/3 toàn bộ cái chu vi của van hai lá. The posterior leaflet has 2/3 of the annulus. Và cái lá sau nó sẽ chiếm 2/3 còn lại. Now, those papillary muscles get there by migration and growth after the AV canal is formed. But before the AV canal is formed, the papillary muscles are much closer to each other, and the mural leaflet occupies only 1/3 of the circumference at maximum, and the anterior leaflet, or that part which is going to form the mitral valve, has 2/3 of the circumference. Và chúng ta thấy cái điều này rất là quan trọng, bởi vì ở đây chúng ta thấy hai cái động cơ này nó cách nhau ra, nhưng mà thực sự trong bào thai thì trước đó nó sẽ đứng gần nhau, đây, và khi nó quá trình phát triển hoàn chỉnh thì nó lên tới đây. Giống như ở chỗ này, trước khi đó chúng ta thấy hai cái động cơ này nó nằm gần sát với nhau, cho nên cuối cùng á, cái lá sau nếu mà hoàn chỉnh bình thường thì nó 2/3, nhưng mà thực sự ở đây trong kinh nhĩ thất nó chỉ chiếm có khoảng 1/3, còn lại cái lá trước lẽ ra là chiếm 1/3 thôi, thì bây giờ nó chiếm là 2/3. Now, the mural leaflet is very, very important leaflet. We always think of this anterior leaflet that's going to become the fused leaflet. Oh gosh, sorry. It doesn't do this when you buy it, by the way. This is just because it's keynote. Remember www.md1world.com. So we get back to what I wanted to show you now, and that is that there's the mural leaflet. Đây cái lá thành đây. When the mural leaflet becomes deficient and smaller, Nếu như một cái lá thành nó càng ngày càng you nhỏ, get a lot of AV valve regurgitation, and that regurgitation is not coming through the cleft valve. và khi mà cái lá thành này nó càng nhỏ thì cái hở van nhĩ thất này nó càng lớn, và cái hở van nhĩ thất đó nó không phải là do ở phía bên trước này mà là do cái van này. You know, when you see an angiogram, that you sometimes see the AV valve regurgitation through the cleft, which is the fusion of these two leaflets. Nếu trên chụp van trên cái chụp buồng thất á, trên cảm quan á, thì chúng ta thấy đôi khi cái luồng hở nó tại chỗ cái chỗ kẽ hở á. Okay, so that becomes important, and we'll get back to showing you how AV valve regurgitation relates to what the leaflet morphology looks like. And for the surgeon, it's like playing a game of cards, because you can only win if you've got a good hand. If you've got a bad hand of cards, you can't win that game. Như vậy là cái lá vách đó nó rất là quan trọng để mà cho phẫu thuật viên để biết được cái hở van hai lá như thế nào, và phẫu thuật viên họ sẽ sử dụng có khả năng phẫu thuật như thế nào. Thì nếu như mà mình có cái giống như thằng đi họ chơi bài, nếu mà trong cái bộ bài đó mình được có chia bài những cái bài toàn là 6 không, tức là những cái lá van nó rất là tệ, thì khả năng thắng nó rất là khó. Mà nếu như mình phải lá bài nó tốt, tức là cái lá van này nó tốt, thì nó sẽ khả năng thắng nó tốt hơn. So now you can shunt if you have an AV canal only at atrial level if the valves are fused to the ventricular septum, and we call that an osteoprimum ASD. Nếu như mà chúng ta thấy ở đây chỉ có một cái lỗ thông liên nhĩ tiên phát thôi mà không có lỗ thông liên thất, thì mình có thể gọi đây là thông liên nhĩ. Here is an osteoprimum ASD. The leaflets are fused to the ventricular septum. This is the osteoprimum ASD with shunting here. Và chúng ta thấy đây là cái lỗ thông tương ứng trên này, đây là thất ở dưới này, và đây là cái vách liên nhĩ. Or the valve can fuse to the underpart of septum primum, and then you're only left with an interventricular communication. Đôi khi cái van nó lại dính vào, nó bám dính vào cái phần mặt dưới của cái vách liên nhĩ mà nó để trống cái phần dưới này. So here are the AV valves fused to the underpart of the septum primum. Ở đây chúng ta thấy cái van nhĩ thất này nó dính vào phần dưới. Is entirely ventricular. Và đây là cái lỗ thông liên thất. Đây và đây. And then we have the common situation
where the leaflet is floating in the middle of a defect with both atrial and ventricular communication. Hoặc là cái trường hợp chúng ta thường gặp nữa là nó có cả lỗ thông liên nhĩ và có cả lỗ thông liên thất. And we'll do this. I'm going to try and speed through this. We can get to different levels of the shunting. Như vậy là cái sân đó nó có thể có nhiều cái tầm khác nhau. So here's the other interesting feature about the AV canal. Đây là những cái đặc trưng rất là thú When vị. the canal divides into two valves, the position and the type of the septum grows. So the posterior septum grows, and now this is the length of the posterior septum. It's almost equal to the anterior part of the septum. So it makes a V. Chúng ta thấy là cái quan trọng là khi mà cái gối nội mạc đó nó phân chia cái van, cái ống nhĩ thất này nó ra thành hai cái van hoàn chỉnh, thì cái phần sau này nó cũng phát triển ra phía sau đầy đủ, cho nên cái phần sau này nó cũng đủ dài. Cái phần phía sau của cái vách liên thất nó đủ dài. Here's an AV canal defect, and you could see the difference in the length of the posterior septum in an AV canal and a normal one. Tuy nhiên trong cái trường hợp mà cái gối nội mạc nó không phát triển đầy đủ lên phía sau đây để nó chia đôi cái ống nhĩ thất ra, thì lúc này cái vách liên thất mà ở cái phần sau này nè nó ngắn hơn so bên này thì cái vách liên thất phần sau nó rất là ngắn. Here's the central fibrous body with mitral and tricuspid valves. Here's the ostium secundum ASD, the ostium primum ASD, and the posterior leaflet is always fused partially to the underlying ventricular septum. Và chúng ta thấy đây là lỗ thông liên nhĩ thứ phát, lỗ thông liên nhĩ tiên phát. Đây là cái lá sau, cái phần sau của lá van này nó dính vào cái mặt sau của cái vách liên thất ở phía dưới này. Chúng ta đang nhìn vào cái phần sau của vách liên thất. John Carlo Rastelli said that in 1964 when he wrote the classification of AV septal defects. Rastelli, yes. Yeah. Thì đây là một trong những cái nhà phẫu thuật Rastelli vào năm 1964 ông đã nghiên cứu cái này và ông phân độ ra. So here you see the back half of an AV canal defect. Đây là mình nhìn cái phần sau của cái tim. Now I have an echo that shows you exactly that. See, let's get rid of the rest of the rubbish on this picture here. Okay. So here is the ostium secundum ASD. Cái lỗ thông liên nhĩ thứ phát. Here is the ostium primum. Cái lỗ thông liên nhĩ tiên phát đây. And here đây is the ventricular component of the defect. Cái phần vách thông liên thất của cái kênh nhĩ thất ở đây. With the chordae tendinei attached to the crest of the septum. Đây là các dây chằng của van nó dính vào cái phần phía sau này, dính vào vách liên thất. Okay. Rastelli tiếp xe. Now let's just look at the AV canal on a pathology specimen. And what you can see here on this pathology specimen, looking from above, chúng ta nhìn vào đây. You see the AV junction. Cái chỗ này nối nhĩ thất đây. The left and right atrial appendages. Nhĩ trái, nhĩ phải. The pulmonary valve. And Động mạch phổi, valve động mạch chủ sprung out of the position of it. Tức là cái động mạch chủ này lại ra nó kẹp ở giữa, bây giờ nó chạy ra phía trước so với lại cái kênh nhĩ thất. You could see the superior bridging leaflet. Lá bắt cầu trước. You could see the inferior. Lá cái cầu sau dưới. The bare area of the septum. Đây là cái vùng của cái vách liên nhĩ liên thất. The mural leaflet cái lá vách left component. Cái lá thành bên phải. The anterior superior analogue and inferior analogue of the tricuspid nerve. Cái lá trước và cái lá sau của cái phần van ba lá cổ. And this is taken in a subcostal coronal sagittal cut. Giờ mình cắt với bằng cắt dưới sườn. A very important cut to do, and I can show you exactly the plane in a moment. Bây giờ mình thấy mặt cắt này rất là quan trọng. Here you see the pectinate muscles of the right atrial appendage coming out of the appendage and surrounding the vestibule. Ở đây là cái tiểu nhĩ phải, chúng ta thấy có nhiều cái cơ lực ở đây. Cái đáy nó rộng. A distorted left atrium which is enlarged because of the association of AV valve insufficiency. Cái tiểu nhĩ này bên trái nó khá là rộng là bởi vì nó có cái hở van nhĩ thất khá là nặng phía bên trái.
Now, before I take this off, let me show you that we can see this on the echocardiogram. Mình sẽ coi trên cái siêu âm tim. Here's the left and the right ventricle. Đây là bên này bên trái, nhưng mà bên trái cái Superior này bridging leaflet. Here's the inferior bridging leaflet. lá bắt cầu trước, lá bắt cầu sau. Here, opposite is the mural leaflet of the Đây là valve. cái lá thành đây. Here's the position of the ventricular septum. Đây là cái vách liên thất. Here's the inferior leaflet analog of the tricuspid Cái valve. lá sau. And the superior leaflet Trước. analog of the tricuspid valve. Alright, so now we'll take the leaflets away, and now you can see the bare area of the septum. Okay? Ở đây là mình thấy cái vách liên thất này. And now you can see all of those leaflets. Here's the mural leaflet of the mitral Cái valve. lá thành của vành hai lá. Superior and inferior bridging Cái leaflets. bắt cầu trước, bắt cầu The sau. inferior analog and the anterior superior analog. Cái lá sau và cái lá trước. Okay. And when we look at the echo and take it away, there it is. The same thing exactly. With the superior bridging leaflet, the inferior Lá bridging bắt leaflet, cầu trước, lá bắt cầu sau. the Cái papillary muscles, lá thành của vành hai lá cổ. and subtended between the papillary muscle as the papillary muscles support commissures. We see the smaller mural leaflet of the Đây là left cái- component of cái- the valve. Cái lá này nó rất là nhỏ này, nó giữa hai cái bộ cơ nhú. The anterior, superior, and inferior Lá bridging trước leaflet. và lá sau. And of course they move. And not only that, but you can see the attachments. 1, 2, 3, 4, 5, 6 attachments. Mình thấy 5, 6 cái điểm bám dính là 1, 2, 3, 4, 5, 6. So the anterior leaflet is attached to the crest of the septum here. Và cái lá trước này nó sẽ dính vào cái gờ trên, cái rìa trên của cái van, của vách liên thất. And that's what Rastelli called Rastelli type A. Và đây phân độ gọi là phân độ Rastelli type A. So we see a fairly nice for an aviceptal defect mural leaflet of the mitral valve. Ở đây mình thấy cái lá thành nó rất là rõ. And excuse me, the rest of this concept involves whether the AV valve has small components or a large component. Again, this is from below and this is from above. And Mình here's nhìn về the bên dưới, mình nhìn từ trên xuống. anterior superior bridging leaflet, which Lá has trước. a very attenuated middle section and a large anterior superior leaflet on this side. Cái lá trước này nó lớn này, Here's this anterior superior leaflet in the right side. bên phải. And here, this leaflet, the anterior superior leaflet, becomes attenuated. Và bây giờ cái lá này á, bây giờ nó trở nên nhỏ And then tí the này. valve bridges across the septum. Và so cái lá bắt cầu trước, So what lá bắt cầu you're, trước nó nhỏ, bây giờ vì cái lá này nó nhỏ cho nên cái lá bắt cầu trước nó rộng ra what như you're thế này. seeing here is you're seeing the type C of Rastelli, which he described as a free-floating valve without attachment to the crest of the septum. Mình thấy cái bắt cầu trước nó không có dính gì vào cái vách liên thất hết, cho nên nó trôi tự do, cho nên mình gọi là đó là Rastelli type C. I'm getting some approval from the audience over here, so I must be right. And I was telling you that in a normal heart, the inlet and outlet septums, this is looking at the left ventricular size, are the same length because the inferior part of the leaflet grows. But in an AV canal, the inferior part does not grow, so there is a disproportion in the length of the outlet septum and the length of the inlet septum. Cái này rất là quan trọng, cái khái niệm rất là quan trọng. Giống như hồi nãy giáo sư đã có nói cái này, cái mặt cắt mà mình nói cái phần sau của vách liên thất đó, thì nếu như mà ở bình thường thì phần trước phát triển bình thường không nói gì rồi, nhưng phần sau nó cũng phát triển bình thường ra phía sau, do đó cái kích thước cái đường vào và đường ra là như nhau. Tuy nhiên trong cái kênh nhĩ thất thì vì cái phần sau của này nó không có phát triển ra sau được, cho nên nó kéo dài cái phần trước nó vẫn như vậy, mà cái phần sau nó bị gắn lại, cho nên nó có sự bất tương xứng giữa cái đường vào và đường ra như thế này. Okay, and that's what creates the so-called gooseneck phenomenon. Chính vì sự kéo dài đây ngắn lại, cái này kéo dài ra, cho nên nó tạo ra cái hình ảnh của ngỗng kinh I điển. drew the goose on. That's the goose. You see here it goes quack quack. This is very careful. You can hear it.
Okay, and this is the neck of the goose, which doesn't exist over here. See? Ở đây là cái cổ của con ngỗng, cái vị kéo dài ở đây chắc chắn là không có, mà ở đây là nó có. Okay, and it's this that was described on Thì nó con ngỗng mà. and thought originally to be due to attachment of the mitral valve, but it was subsequently discovered that it was actually a deformity of the septum due to a deficiency of the inlet growth. Trên cái phim chụp chúng ta sẽ thấy vậy, tức là chúng ta thấy do cái vách liên thất mà cái phần sau cái liên thất nó bị ngắn lại, thì nó làm kéo dài cái phần trước ra, và cuối cùng mình thấy cái hình ảnh này giống như hình ảnh con ngỗng vậy. So now we'll see the superior and inferior bridging leaflet and the mural leaflet, and we're going to show the subcostal coronal, the way in which this was done, and we're going to show you the gooseneck deformity both on the echo and the specimen. Và đây chúng ta sẽ thấy là cái There it goes. Now watch the goose. What happens to the goose? The goose and the dogs disappear. And now the angiogram begins, and the goose disappears, and there you see the gooseneck deformity. Okay? Here's the neck of the goose. Chúng ta thấy cái bột này nó kéo dài ra này. Đó. Related rather than to the valve, to the inlet outlet disproportion of the ventricle. Chúng ta thấy nhìn đây này, cái phần phía sau cái vách, đây là cái vách sau này, phần sau của vách liên thất nó bị mất đi một đoạn. Nó kéo dài cái phần trước này ra, lẽ ra cái phần sau chúng ta tới đây này. Do you see that there's posterior shunting underneath the mural leaflet of the valve? So in this area over here, there is posterior shunting. Ở đây chúng ta thấy có cái luồng sinh nó chạy ra phía sau này. Okay. So now we look at the AV canal when there is a fused junction. So when we get two orifices in the AV canal, we immediately assume that there are two annuli of the valve. There's only one annulus in an AV canal. Even if it's an ostium primum ASD, there is only one annulus. Khi mà chúng ta nói, trước đây chúng ta cũng thấy là khi mà chúng ta thấy có hai lỗ, nếu mà thông kinh nhĩ thất mà chúng ta có hai lỗ thì chúng ta nói có hai vòng van. Nhưng mà thực sự ra thì trong này nó chỉ có một vòng van thôi, ngay cả cái thông liên nhĩ tim phát nó cũng có chỉ một vòng van. We excise the atrial tissue here, and you can see just one annulus, even though there are two orifices. I don't know whether there's a different word in Vietnamese for annulus and orifice. Different. Yes, well, go ahead. Ở đây chúng ta thấy ở đây là có hai lỗ, đây hai lỗ. Kinh nhĩ thất có hai lỗ, nhưng mà khi chúng ta cắt bỏ cái nhĩ đi thì chúng ta chỉ thấy được một cái vòng van đây thôi. Okay. So we'll take the fan away, which is in the subcostal coronal plane here. Giờ đây là And we can see tương ứng qua đây. that the left component of the valve, looking from above, this is the left component, Chúng ta nhìn từ trên xuống. has got three leaflets to it. Đây chúng ta thấy cái bên phía bên trái là van mình gọi là van hai lá đó, bây giờ nó có ba lá. Here is the anterior superior bridging leaflet. Cái lá trước, cái bắt cầu này. I beg your pardon, that's it. The inferior bridging leaflet. Cái này là lá sau. Here's the superior bridging leaflet. Cái lá trước này. And this is what people mistakenly call a cleft mitral valve. Và remember there is no mitral valve in an AV canal. Ở đây mình thường mình nói là cái kẽ hoặc là chẻ của van hai lá, nhưng mà thầy giáo sư là ở trong kinh nhĩ thất thì không có van hai lá, nó chỉ là có ba lá van, và đây là nó có khuyết ở giữa đây là hai cái lá này liên kết. And here is the mural leaflet. Cái đây là cái lá thần. And if you look at the circumference, that's 1/3, and this is 2/3. Cái đây nguyên đây là cái lá trước, đó, đây là cái lá sau, bây giờ lá sau nó trở thành lá thành. Một lá trước nó chia ra một cái lá trước mà sau, lá trước mà dưới là nó trước trên. Bây giờ cái chiều chu vi của nó là nó chiếm 2/3 so với lại cái chu vi bên này 1/3, nó đảo ngược lại. The exact opposite of a normal left AV valve. Cái này là nó đúng là nó đảo ngược lại cái tỷ suất của bình thường. So here is an AV canal looking now from the other side, from below. Đây là mình nhìn từ phía
mỏm tim nhìn lên. Here's the anterior bridging leaflet. Đây cái lá The trước này. posterior bridging leaflet. Cái lá bắt cầu trước, lá bắt cầu sau đây. The small mural leaflet. Cái lá thành nó rất là nhỏ đây. Gooseneck deformity. Cái bất thường, cái And the dạng của tricuspid cổng. component of the superior and inferior bridging leaflet, which forms the sentinel leaflet of the tricuspid valve. Đây. As the anterior and superior bridging leaflets, when they fuse, form the anterior leaflet of the mitral valve. The bridging leaflets, when cross the septum, the superior ones fuse with the inferior ones, and that forms the anterior mitral valve leaflet and the sentinel leaflet of the tricuspid valve. Cái nếu như mà cái lá trước này nó đi vào qua đây và nó liên tục luôn với lại cái lá của lá bách của van ba lá thì nó tạo thành một cái lá bắt cầu trước, còn cái này là lá bắt cầu sau. And so here is the left pulmonary artery beyond the aortic root here, and this is bigger than the aorta because there's a massive left to right shunt in this patient. Ở đây là cái động mạch phổi trái chúng ta thấy nó to hơn nhiều so với động mạch chủ là bởi vì cái luồng sinh từ trái qua phải rất là nhiều, nó lên cái động mạch phổi rất nhiều. So here's another picture of that specimen with the divided orifice. So here's one annulus. Đây là một cái vòng van. But two orifices of the valve. Hai lỗ. One and two. And the left one looks like got three leaflets because it's. Và cái van nhị thất bên trái nó có 3 lá van. So now it's very hard to do this echocardiographically because we always look from below. So I turned the echo round backwards so it looks like the specimen. So here's the cleft in the left AV valve with the mural leaflet here, the inferior and superior leaflets here, the tendinous cords attached to the crest of the septum. Here's the superior leaflet, the ventricular septum and the tricuspid valve. Cái hình này bởi vì chúng ta siêu âm bình thường chúng ta sẽ khó là thấy cái này, lật lại đổi lại và chúng ta sẽ thấy đây là cái lá thành này nó rất là nhỏ, lá bắt cầu trước, đây là lá sau và cái lá trước của van bên phải. And the left and right components of the valve, the left and right components of the valve. Đây mình thấy bên cái cấu phần bên trái và cấu phần bên phải của cái van nhị thất. Sometimes labels make it difficult to see what's going on. So here's off labels. Here's the cords attached to the crest of the septum. Đây mình có cái điểm dính vào trong cái rìa trên của cái vách liên thất. Superior bridging leaflets. Cái lá bắt cầu trước. Cái đây là trụ cơ nhú. And a mural leaflet of cái the valve. lá thành. And the septum runs like that. That corresponds with the specimen, but we look at it that way. And now I've just put the left valve on the left side as we look at it echocardiographically. Nhưng mà nếu như chúng ta nhìn theo cách thông thường thì chúng ta sẽ With the thấy same ngược lại. pictures as we conventionally look at them with the echo. Now we just look at the atrial component, what you normally call an ostium primum ASD. And we're doing this from the apical four-chamber view. So let's take this hook here. Bây giờ mình coi cái cấu phần về nhĩ, thông nhĩ, nguyên pháp, đây là các 4 buồng. The right aspect of the valve here, and we see that the inferior and superior bridging leaflets have fused. So there's a right orifice on this side, and here's the superior and inferior leaflets with a cleft there and a left orifice on the other side. Đây các lá sau, cái lá bắt cầu sau và trước nó dính lại với nhau, nó tạo nên cái chỗ này là cái lỗ thông liên nhĩ. Okay, here is the oval fossa. Okay. Hố bầu dục. And the coronary sinus. Cái xoang vành. So you can see embryologically. I don't know what happened there. You can see embryologically what's happened here. The mural leaflet has this posterior bridging leaflet has grown forward and fused with the anterior bridging leaflet. It leaves a little cleft in the mitral valve, in the tricuspid or the right component of the valve, and a cleft in the left component of the valve. Cái này nó thực sự rất là khó hiểu khi mà giáo sư nói nhanh, mình không biết lá trước lá sau tùm lum.
nó rất là khó dịch. Cho nên bây giờ hiểu là say it again, please. What? I lost. You lost. Okay. So, embryologically, Về this cái mặt mà vào thai á, chúng ta thấy phôi thai, inferior bridging nucleus cái lá goes bắt cầu dưới, to fuse with the anterior superior. cái lá bắt cầu dưới trước sau nó hòa với lá bắt cầu trước. Okay, if that's the only thing you got wrong today, I'll take my hat off to you. Okay, and so here is the crest of the rim of an ostium primum AS. Đây là cái gờ của cái bách liên nhĩ này, mà cái đây là cái bách liên nhĩ nguyên phát, thì đây là cái lá bắt cầu trước dưới trước và bắt cầu sau nó dính vào lại với nhau và nó tạo cùng với lại cái bờ dưới của cái bách liên nhĩ, nó tạo nên cái bách liên nhĩ nguyên phát ở đây. This is called an ostium primum ASD because the septum has not fused with the AV junction. Và đây chúng ta gọi là cái bách liên nhĩ, cái thông liên nhĩ nguyên phát. So this is the first hole. That's why it's called ostium, which is a hole, primum, the first. Bởi vì cái lỗ này là cái lỗ đầu tiên nó xuất hiện nè. Cái đây nó gọi là cái thông liên nhĩ nguyên phát. It is not a defect in the atrial septum. It's a defect in the fusion of the atrial septum. Cái này nó không phải là cái tổn thương của cái bách liên nhĩ, mà nó cái tổn thương của chỗ mà lẽ ra chỗ này nó phải hòa lẫn chỗ này. Cái bách liên nhĩ này nó phải hòa lẫn phía bên dưới cái chỗ cái gối nội mạc, mà giờ nó không hòa, nó tạo chỗ này, chứ nó không phải là tổn thương của cái bách liên nhĩ. So here's the cleft in the valve. Okay, and we take a 4-chamber cut, zap through there like Bây that. giờ mình cắt 4 vùng giống như vậy. And we see all of the things. We see pulmonary veins, Tĩnh mạch chủ left and right atrium. cái dĩ trái dĩ phải. We see the atrial septum with the oval fossa in it there. Mình ở đây mình thấy có And the lower part ố of bầu it trục which đây, did not fuse with the underlying AV junction. và cái mặt dưới của bách liên nhĩ nó không hòa với cái phần phía sau đây của cái gối nội mạc đây, nó tạo We một get cái lỗ. confused by the color because it seems that there is a lot of color going on here, so we won't describe it at this period of time. It's AV valve insufficiency and shunting. Ở đây mình thấy khi mình bỏ màu vô But nó the rối lung tung. ventricular septum, the bottom of the ventricular septum is fused, the upper part is fused to the underlying AV valves, and it leads just to an ostium primum ASD. Và cái phần dưới chúng ta thấy, chú ý cái phần này, tức là cái bách liên thất phía dưới này nó dính nó hòa hoàn toàn vào cái van nhĩ thất, cho nên nó không có cái lỗ thông liên thất ở đây, và nó chỉ có một cái lỗ đây thôi. Chính vì đó mình gọi là cái thông liên nhĩ nguyên phát. So the question is, why have we got the shunting? And why is there so much tricuspid recurge? Well, one of the possibilities is there's still a cleft in the valve here. Cái lý do là vì sao có quá nhiều sinh, và cái lý do vì sao nó có hở van như vậy thì có thể là do nó có một cái And mình gọi there's cái a cleft cleft đây. in the valve here. But the other thing about the echoes, you see here's pulmonary venous blood flow, and it's coming in this direction across the atrial septum. Và dĩ nhiên chúng ta thấy đây là cái tĩnh mạch phổi, nó đổ máu về đây, nó đi qua cái lỗ thông. Central jet of left AV valve regurgitation is entrained by the mass of blood coming across the atrial septum. Thực sự ra thì có một cái luồng hở ở chỗ này, luồng hở trung tâm, nhưng mà cái luồng hở trung tâm khi nó đẩy ra thì nó bị cái dòng máu này nó cuốn qua đây. Vertically into the left atrium, it's pulled by the atrial blood into the right atrium. Một lần nữa chúng ta thấy là rõ ràng bên đây cái luồng hở nó trung tâm, nó đẩy lẽ ra nếu như không có luồng máu này thì nó đi thẳng lên này, nhưng mà bởi vì nó bị cản bởi cái luồng máu này cho nên nó đẩy lệch qua phía bên này, do đó chúng ta thấy cái luồng máu nó hơi lệch về phía bên phải. So if you didn't like that picture, I've got others. Here's another picture. Okay. Bây So giờ mình có that's hình a khác. ostium primum ASD, and there you see. The reason I put this on you become apparent. Here's a leaks in the AV valve. There is a central leak. Ở đây mình thấy có luồng hở trung tâm này. And there is also a little tricuspid leak there. Ở đây cái luồng hở ở phía van ba lá. Now this jet is coming not through the upper part of the valve there, but it's coming through the central part of the valve. And if you remember what the valve looks like when that posterior leaflet is deficient, the coaptation point is where you get the AV valve. So this is coaptation insufficiency and not insufficiency through a cleft.
Ở đây chúng ta thấy cái luồng hở, để ý cái luồng hở nó nằm ở giữa cái lá sau với cái lá trước này, chứ không phải là xuất phát từ cái lá trước. Có nghĩa là cái luồng hở này nó không phải đi từ cái chẻ của lá trước nữa, mà chúng ta thấy nó đi ở ngay chỗ hai cái điểm của cái lá trước và lá sau nó chạm nhau, thì nó ngay chỗ trung tâm đó. So you know that you can fix the AV valve regurgitation in the cleft by suturing the cleft closed, but you can't fix the other one by suturing the cleft because there's nothing to suture. Cái vấn đề là khi chúng ta phẫu thuật là nếu như mà chúng ta có cái chẻ của lá trước thì chúng ta có thể phẫu thuật, chúng ta may được cái gọi là cái chẻ của lá trước đó. Còn những cái tổn thương khác mà nếu nó trôi như kiểu như thế này thì mình không biết mình sẽ làm cái gì để mà... So if you want to tell the surgeon something, you can tell him that this patient is going to require an annuloplasty to decrease the size of the annulus to decrease the insufficiency. Trong trường hợp này thì mình bác sĩ tim mạch có thể nói với phẫu thuật viên trong trường hợp này có thể là mình phải sử dụng cái vòng van để làm chi? Nó làm kéo nhỏ cái vòng van lại để nhờ đó mà cái diện tích nó nhỏ lại thì cái lá trước, cái lá sau, những cái lá này nó có thể có được cái diện áp tốt hơn thì nó sẽ đỡ hở cái trung tâm. In addition, there's no shunting occurring at ventricular level. Ở đây chúng ta không thấy All có you're thông seeing is the left to right atrial shunt coming through. Ở đây chúng ta thấy cái luồng sinh trái phải qua ở tầng nhĩ. Alright, so another one. Here again is the fusion by posterior growth of the anterior growth of the inferior leaflet to meet the other leaflet. Ở đây là cái luồng hở nó không phải là cái lá trước lá sau mà ngay cái chỗ mình Here's the ostium primum ASD. Đây là thông liên nhĩ. And there's fusion of both the anterior, the superior and inferior bridging leaflet to the underlying ventricular septum and no shunt. Ở đây chúng ta thấy cái lá cầu trước, cái lá cầu sau nó dính vào luôn trong cái vách liên thất, cho nên rõ ràng là ở cái tầng thất này nó sẽ không có cái luồng sinh. Và ở đây chúng ta thấy không có cái luồng sinh ở đây. And this is the echocardiographic equivalent, and I put this one on to show you some other interesting things, because unlike the specimen, this patient has got a little incomplete shelf of quarter atriatum in the left atrium, with acceleration of blood across it, and central cleft mitral valve regurgitation, which goes with this large shunt into the right atrium. Dĩ nhiên là ở đây chúng ta sẽ không thấy có luồng vào, chúng ta không thấy được, nhưng mà ở đây lẽ ra cái luồng hở trung tâm đây này, phía bên trái này, cái van bên trái này lẽ ra nó phải đi chạy về đây, nhưng mà ở đây vì có cái luồng máu mà nó bị tăng tốc ở qua chỗ này, cái G đây này qua tăng tốc chỗ này, cho nên nó làm cái dòng máu nó đẩy qua đây, do đó cái luồng thở nó sẽ bị cuốn qua phía bên phải. Here's the quarter atriatum. Ở đây mình có thể gọi là cái tim ba buồng nhĩ. Okay. There's the fact that there's no AV ventricular communication across there, only atrial. Ở đây chúng ta thấy này có cái G đây. Chính vì vậy nó làm tăng tốc cái dòng máu qua cái chỗ này và nó làm here is the acceleration across this partial membrane. You can see acceleration here and jet here. Ở đây mình thấy đây này có vòng cái màu cảm đây, nó làm tăng tốc qua. There's the left to right shunt there, right? Sinh trái phải đây. And now comes systole, and there is the jet of the left AV valve from the cleft. Ở đây là cái luồng hở thì theo cái sinh nó tại coming directly across and into the right atrium. Và nó bị cuốn thẳng về phía bên phải. You'll be able to play with this when you buy this chapter. Okay? Buy it and don't lend it to anybody. Okay? So there you go. You see the little partial membrane there. So not everything is as simple as it might appear. Alright, so now we've shown you the ostium primum or incomplete AV septal defect. Như vậy là mình nói về cái thông liên nhĩ tiên phát, tức là cái thông kinh nhĩ thất bán phần này. What they call a transitional or partial form, where there is a little ventricular shunt and an atrial shunt, but the leaflets are fused. We're going to look at a full chamber view here. So let's just take the fan off. Một cái thể nặng hơn một xíu thì nó vẫn có cái luồng sinh đi qua cái tầng thất, nhưng mà ông gọi là cái có thể gọi là trung gian đó, nhưng mà nó có ở tầng thấp, nhưng mà cái lá bắt cầu trước và lá bắt cầu sau nó vẫn dính vào nhau. Now you see a normal oval fossa. Đây là cái hố bào dục. An
ostium primum ASD Cái lỗ thông liên nhĩ fused ti phát. AV valve leaflets with the posterior extension growth of the inferior leaflet towards the anterior leaflet. Và mình thấy đây là cái lá van này là bắt cầu trước bắt cầu sau. And look how the defect extends underneath the septum. Và cái lỗ thông liên thất nó nằm ở dưới của cái lá bắt cầu. This particular heart is very similar to a complete AV canal. Nó rất là giống với lại cái thông liên kênh nhĩ thất toàn phần. And there is exactly the same thing. Again, it's hard to see that there is an interventricular communication. Mình ở đây mình thấy có cái lỗ thông liên thất nhỏ đây. But I'm sure there is a little communication there. And of course, they can be greater or lesser in their degree. Now, we showed you how this AV valve develops. Ông sẽ nói về cái van nhĩ thất nó phát triển như thế nào. This is a good sign of a partial canal. Here's the inferior bridging leaflet. I've taken off the fan. It's a 4-chamber fan. Đây là And here's the inferior bridging leaflet, and cái lá bắt it's đầu going dưới forward, chạy ra trước. fused with the superior bridging Nó leaflet. dính với lại nó hòa với lại cái lá bắt cầu trước. And this area that is growing forward has got tendinous cords on it, and it bulges out like an aneurysm of the membranous septum. Và ở đây cái vùng này nó có thể phình ra, nó tạo nên một cái túi phình ở chỗ này. That generally happens when the valve is fused and not when it's two separate valve leaflets. Thì thường á thì khi cái lá van này nó hòa với nhau thì lúc đó nó mới có cái phình. Còn nếu như mà nó không hòa thì nó không sẽ So không this có phình. leaflet is now fused, and the cords attached to the septum, and it gives you this bulge here. Và ở đây chúng ta thấy trên siêu âm chúng ta thấy vì cái lá trước với lá sau nó hòa với nhau cho nên bây giờ nó tạo cái vùng này, cái vùng chỗ này đây, I cái call phình. that the tricuspid valve lesion. So here's the ostium primum ASD. Here's the little communication of the partially walled off ventricular component. And here is the valve which is fused in its two components. Và ở đây mình thấy rất là rõ thông liên nhĩ nguyên phát, ở đây cái lỗ thông liên thất và cái lá van này nó hòa với nhau, và ở chỗ này chúng ta thấy rõ ràng là có một cái túi phình rất là rõ. Okay. Now we're going to talk about the complete AV canals. Bây giờ chúng ta nói qua cái kênh nhĩ thất toàn phần. So here is the posterior bridging leaflet as Rusteni described it, fused to the back of the heart. So look, Đây cái lá bắt cầu sau nó dính vào cái tóc tells nhĩ you thất. nothing about the AV canal because they're all the same. Okay, and here is the front of the heart, and you can see this is now the left ventricle. Here's left atrial appendage, right atrial Bên appendage, trái left and right atriums. nhĩ phải. And the superior bridging leaflet is attached to the crest of the septum. Here's the crest of the Đây cái septum. lá bắt cầu trước này nó dính vào cái bắt This nhĩ is thất. left ventricle from the back and right looking forward, and right ventricle from the back looking forward. Chúng ta nhìn từ phía sau, chúng ta nhìn ra phía trước. Now, the 4-chamber view gives you a lot of problems about understanding if it's a type C or a type A. Nếu như mà cái mặt cắt trên 4 mùa thì chúng ta rất là khó phân biệt giữa diastole tiếp C với tiếp A. But when you're looking at the anterior bridging leaflet, you can see it attached to the crest of the septum. Now, how do you know you're looking at the anterior leaflet? That's the problem. You have to come and do a sweep down from the aorta, and the first leaflet you see is the anterior leaflet. Thì mình nhìn If you come up with a sweep from the coronary sinus, the first leaflet you see is the mural or the inferior leaflet. và chúng ta quét thì chúng ta phải biết lá nào là lá trước, lá nào là lá sau. Thực sự mình làm cũng hay bị cái này, tức là chúng ta nếu chúng ta quét từ trước ra sau thì sau cái động mạch chủ mà chúng ta thấy một cái lá thì cái lá bắt cầu thì lá đó là bắt cầu trước. Còn nếu chúng ta quét từ phía sau, từ cái sông vành ra phía trước, mà nếu chúng ta thấy được cái lá nào nó xuất hiện, lá bắt cầu xuất hiện thì So lá đó là here's bắt cầu the sau. aortic root, here's the septum, and here's the cord attached to it. So it must be the anterior leaflet. Ở đây chúng ta thấy động mạch chủ, đây là cái vách liên thất, The và đây là superior bridging leaflet, see? đây là cái lá bắt cầu trước. So there is the inferior bridging leaflet, and there's the superior. Watch, Cái lá bắt cầu inferior, sau, nó bắt cầu trước. superior, inferior, superior. Look how the scan goes to a classical 4-chamber playing with
ostium secundum and ostium Các bạn nghĩ lại là động primum. mạch chủ nha, cái lá bắt cầu trước đó, dưới cái động Let's mạch see chủ, what we cái lá bắt can cầu do sau như thế by này. expanding this. Okay. All right. Lá bắt cầu trước, And now, of course, lá bắt cầu it sau. doesn't let me on here. I can move that. I'd have to go back a frame to do that. And I can do that only by stopping here, and it won't let me. Yeah, there it is. So if I stop this here, and I move here, you can see that's the anterior bridging leaflet. Cái lá trước này, I see the aortic valve there. See? bởi vì mình thấy cái van động mạch chủ. And when I come down at the Mình đi xuống back, sao sao? now I see the posterior bridging leaflet. Qua the posterior. I'm seeing now the septum secundum defect and the ostium primum defect. So I know I'm at the back of the heart because no aortic root. So back of the heart, come forward now, and now I see the aortic root here with the aortic valve leaflet in it, and I watch the chordae, and the chordae of this are attached to the crest of the septum. Và mình thấy cái lá bắt cầu trước và nó có một số cái dây chằng nó dính vào cái vách liên thất. Đây. Đó. So that's a Rastelli type A. Là Rastelli, phân độ Rastelli tiếp A. Okay. Now Rastelli type B is very rare. I asked around the United States for one for my book and could not find somebody to show me a Rastelli type B. Cái Rastelli tiếp B thì nó rất là hiếm, bởi vì khi mà viết cuốn sách này thì giáo sư đi tìm đi hỏi xung tên bác sĩ làm siêu âm ở trên nước Mỹ để đưa ra cái hình siêu âm hoặc là cái hình này, cái bảo vệ phẩm này nó không có. This defect does exist. Okay. And here is this papillary muscle. This is the back of the heart. Đây phía sau của tim. Of the heart, just cut like an echo in two. And we're looking from the front backwards here. Mình nhìn từ trước ra sau. Back forwards. Mình nhìn từ sau ra trước. Okay. So you can see the ostium secundum ASD, the Cái lỗ ostium thông primum tim phát, ASD. lỗ tim nhông, thứ phát, tim phát. The back leaflet attached to a papillary muscle. Cái lá bắt cầu sau dính vào cái trụ cơ. And here from the front, you Nhìn see that it's not attached to the septum, it's attached to this papillary muscle. And that is the description that Rastelli gave of Rastelli type. Và khi cái lá bắt cầu này nó dính vào trụ cơ chứ không dính vào cái vách liên thất á, thì Rastelli gọi đó là tím. So I went to my library and I looked at the echo, and I thought I could make out that the tendinous cords were not going to the crest of the septum, but were actually riding over there and attached to a papillary muscle. Nếu đây cái hình cho chúng ta thấy nhìn kỹ thì chúng ta cái lá này nó không dính vào cái vách liên thất dưới mà nó dính vào cái trụ cơ phía bên này, nó có thể đó là cái tiếp B. And there's the attachment on the other side of the septum. Now, here's the Rastelli type C. Again, a heart cut smack bang down the middle so that you can look at. Và cái tính tim nó cũng cắt tương tự như vậy trong cái kênh vĩ thất tiếp C. So this is the back half, and Phía here sau. is the posterior leaflet Lá attached to sau. the rest of the septum. Here's the ostium primum ASD. Cái lỗ thông liên thất Here's liên the phát, ostium thông secundum liên phát, ASD. thông liên nhị Okay. thứ phát. There's the coronary sinus. Cái And from the front, Sâu here's the mặt. coronary sinus. Sâu There's mặt. the left atrial appendage. Cái This chữ is nhị the trái, right atrial chữ nhị appendage phải. here. And here is the anterior bridging leaflet going. Cái lá bắt cầu trước. This is the left ventricle across and into the right Nó ventricle. bắt dọc qua từ cái thất trái của thất phải qua thân trái này. This is easier to diagnose because if ever you see a valve that doesn't attach to the septum, you know that it's a type C. Nếu như mà nó dễ chẩn đoán là bởi vì nếu như mình coi siêu âm mà mình không thấy cái van đó nó dính vào cái vách liên thất gì hết thì lúc đó là cái tiếp C. So you're looking at the front leaflet now, and you can see that there is no attachment of that leaflet at all to the Mình ventricle. coi là nó không có dính gì hết.
Now we can do what we did before and show you Rostedi type A attached to the crest of the scepter. And for the interest of time, I'm just going to go quickly through it and show it to you in black and white in bag view. Ở đây chúng ta tiếp A trở lại và chúng ta thấy You điểm see do how sự the chỉ chỗ và bám. anterior is attached to the crest of the septum, and we know the plane because here's the left pulmonary artery. And as I told you before, the left pulmonary artery runs straight back. So the plane is exactly where my arm is. Because here's the main pulmonary artery, here's the left pulmonary artery, and that's the plane that you put on the subcostal region to get that picture. Chúng ta biết là cái động mạch phổi trái thường ở đây chúng ta thấy động mạch phổi trái, và vì cái động mạch phổi trái sẽ đưa tiền trước ra sau, cho nên chúng ta thấy là cái mặt cắt ở dưới cái sườn nó gần giống như là từ trước nó ra sau, một vuông từ trước ra sau. So here is Rostedi type C. Then you can see that that valve is not attached to the underlying ventricular septum. Đây tiếp xì này nó không có dính vào mắt viền thất bên dưới. Đây. And I can tell that this is for sure a Rostedi type C because my surgeon gave me a great piece of advice. There's a chap in the back that's sleeping. He's not going to get this advice. Các bạn nào ở phía sau ngủ cho nên là sẽ không biết cái lời khuyên của phẫu thuật viên mà ông phẫu thuật viên ông nói với lại giáo sư Silverman. And what he told me with all conotruncal defects, there's Rostedi type C. So if you see a Down syndrome where type A predominates and you have tetralogy of Fallot, it's a type C canal. Cái lời khuyên này rất là hữu ích. Ví dụ như bệnh nhân đó là hội chứng đau, hầu như nó là type A. Còn nếu như đó mà nó có cái thêm cái bất thường về cái vách nốt, tức là bất thường về động mạch, tại động mạch nữa, thì đó hầu như là type C. Ví dụ như bệnh nhân có cái type Fallot nữa thì nó là type C. The anterior leaflet has no attachment to the underlying valve. Right? Ở đây chúng ta thấy là cái van nó không dính vào vách viền thất. I think we have to see patients now, and let me just tell you where we are in the talk now. Bây giờ cái bài đó đã tới đây nhưng mà có lẽ là cũng trễ rồi, cho nên chúng ta phải làm another 10 or 20 slides, and it's going to take till 5 o'clock if we do it. I'm assuming we're going to spend another half an hour here because they stole the time from us. So we're going to stay till 5:30 to do this. Bởi vì cái thời gian đó mình bị mất 30 phút đầu, cho nên I will finish this tomorrow. I'm fine. I'm ready to go. I can go to 10 o'clock tonight. Bởi vì cái lý do là đầu tiên mình mất 30 phút, cho nên bây giờ mình phải làm trễ 30 phút, hay là các bạn muốn là mai làm? So I'm sorry that